Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh bò da lợn nha. Hai món bánh kết hợp với nhau, vừa béo ngon vừa dai dẻo nè. Lớp ở trên là mình cho cái bánh bò xốp ngon lắm các bạn, béo nước cốt dừa. Hai món bánh dân gian dễ làm với sự kết hợp tuyệt vời. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh ngon này nha. Đầu tiên thì mình dùng 100g bột gạo. Bên đây là 100g bột mì hay là bột mì số 8 chút xíu muối, và đây là 100g đường ha, là khoảng 4 đến 5 muỗng canh, 1 muỗng cà phê men khô, mình dùng cái loại men làm bánh mì, 300ml nước cốt dừa nha. Nước cốt càng béo thì cái bánh bò của mình nó càng xốp ngon á. Rồi bây giờ pha bột nè, mình sẽ cho hết 100g bột gạo, 100g bột mì số 8, thêm một chút muối nè, men khô. Phần đường thì tùy ý, mà mình thấy lượng đường vậy là cái bánh nó đậm đà đó. Mình trộn đều lên cái nha. Với 200g bột thì mình chỉ dùng ở đây là 300ml nước cốt dừa thôi cho hết vô luôn. Rồi mình trộn đều. Nước cốt này thì mình ép ra từ dừa nạo. Các bạn không có cái dừa nạo mà dừa khô nạo thì mình dùng dừa nước cốt lon cũng được nữa. Trộn sơ qua xong rồi cái mình sẽ lọc nó lại qua gray để cho nó mịn hơn á. Bột của mình nó sẽ hơi đặc một chút, nhưng mà cái bánh nó mới xốp ngon. Rồi bây giờ mình sẽ để yên ở trong cái ca này, đậy kín nó lại nha. Mình sẽ ủ ở trong đây để cho các bạn dễ quan sát cái độ nở của bột ha. Bây giờ là mình chờ 1 tiếng đồng hồ, có thể đem phơi nắng cho nó nở nhanh. Ở đây mình có dùng 100g đậu xanh, mình nấu cho nó chín mềm cùng với 300ml nước. Đậu nó ngâm nở trước nha. 400ml nước cốt lá dứa nè, mình xay ra từ 40g lá dứa tươi, 100g bột gạo ha, 100g bột năng, một chút muối và 100g đường luôn. Các bạn sẽ cho lần lượt hết hai loại bột trong thau. 100 bột gạo, 100 bột năng, 100g đường, một chút muối nè. Nước lá dứa thì ở đây mình dùng là 400ml, là có nghĩa là tỷ lệ 1 bột 2 nước. Trộn đều lên nha. Nước lá dứa này thì mình xay ra một nắm lá dứa, mà chọn cái lá dứa già đó, nên là cái màu nó mới đẹp, nó đậm. Mình không có cần pha màu, mà màu nguyên chất luôn. Tiếp theo là phần bột màu trắng, mình dùng ở đây là 100g bột năng nha, 50g bột gạo thôi, và hai loại này là 150g. 400ml nước cốt dừa nha, mình cũng dùng cái loại nước cốt đặc luôn cho nó béo. 150g đường, chút muối, 50g bột gạo mình cho vào thau, 100g bột năng. Lượng đường này thì mình cho nó đậm đà, các bạn có thể giảm lại. Đậu xanh hồi nãy mình nấu cho nó chín mềm rồi đó, bây giờ cho vào trong cối để xay ra, không có cần phải nấu cho nó khô quá. Rồi mình lấy một ít nước cốt dừa mình cho vô xay cho nó dễ nha. Xay cho hỗn hợp này nó mịn, để một chút nữa mình pha bột nó mới ngon. Phần đậu xanh mình đã xay cùng với nước cốt dừa xong rồi nè. Bây giờ các bạn cho hết vào trong cái thau bột hồi nãy nha. Đậu xanh, đây là cái lớp bột màu trắng của đậu xanh, mình cho nó béo một chút. Rồi nước cốt còn lại cho vô hết luôn. Các bạn sẽ khuấy đều lên nha. Cái lớp này là mình cho nó ngọt đậm đà, nên mình dùng tới 150g đường. Nếu các bạn thích ít ngọt thì mình dùng 100g đường cũng được nha. Trộn cho đều xong rồi để yên 15 phút. Xong rồi thì mình đi chuẩn bị những cái khuôn nhỏ nhỏ nè. Khuôn này thì có khuôn nào các bạn dùng khuôn đó ha. Khuôn tròn thì cái bánh nó đẹp hơn. Và mình nhớ quét sơn lớp dầu rồi đem hấp khuôn cho nóng ha. Quay trở lại phần bột để 15 phút. Bây giờ các bạn gót vào cái ca cho nó dễ nè. Rồi mình hấp cái khuôn cho nóng. Xong rồi thì mình sẽ gót một cái lớp thật là mỏng. Đầu tiên là lớp lá dứa nha. Mình làm cái phần bánh da lợn trước xong rồi hãy làm tới bánh bò. Rồi bây giờ mình sẽ hấp cái lớp này 5 phút ha. Sau 5 phút là được rồi. Hấp với lửa dừa thôi. Tiếp theo là cái lớp đậu xanh.
Mình cũng cho một lớp thật mỏng để cái bánh da lợn nhìn nó mới bắt mắt. Lớp này thì các bạn cũng hấp 5 phút với lửa dừa. Quay trở lại phần bột bánh bò, mình ủ 1 tiếng đồng hồ, tại vì mình đem phơi nắng á, nên là nó nở nhanh lắm. Nó nở lên gấp đôi nè, hồi nãy có nửa ca, bây giờ nó lên 1 ca đầy dung. Các bạn sẽ khuấy đều lên, lúc này á, bột nó có bong bóng nhiều lắm. Mình sẽ chia ra làm 3 phần ha. Một phần á, là mình cho màu xanh, một phần á, là mình cho cái màu lá cẩm, còn phần còn lại thì mình để màu trắng, dùng màu thực phẩm ha. Khuấy đều lên cho nó đều cái phần màu cho nó đẹp, và cũng đồng thời giúp cho bột của mình nó bể những cái bong bóng nhỏ ra. Mình hấp xong 3 lần rồi đó, 3 lớp, 2 lớp màu xanh và 1 lớp màu đậu xanh. Bây giờ mình sẽ cho cái lớp cuối ở trên cùng đó là bánh bò nha, đổ cho nó đầy khuôn luôn. Mình đổ hết những cái khuôn này. Đây là cái màu xanh nè, đây là màu xanh đậu biếc á. Phần màu này thì tùy ý ha. Rồi bây giờ mình sẽ hấp lửa lớn trong vòng 8 phút. Đúng 8 phút thì các bạn tắt bếp luôn, rồi cái mình mở nắp nhẹ ra. Wow, thơm mùi bánh bò quá chừng luôn nè, thơm cái mùi men. Bánh thì lấy ra cho nó nguội bớt, rồi các bạn hấp những cái khuôn còn lại cho đến hết bột ha. Cái phần bột bánh bò thì nó sẽ vừa với những cái khuôn này, thì mình đổ nửa khuôn thôi, và nửa khuôn còn lại là bánh da lợn. Wow, đẹp quá nè. 2 lớp màu lá dứa của bánh da lợn, 1 lớp ở bên trên là bánh bò xốp. Còn đây á, là mình dùng cái bánh bò màu xanh, một chút xíu màu thực phẩm không ảnh hưởng gì, mình làm cho cái bánh của mình nó đẹp hơn. Bánh bò của mình xốp ngon nè, cực kỳ là mịn luôn á. Bánh bò này á, thì mình thấy làm đơn giản mà cái lớp bánh bò nó xốp ngon, giống như là mình làm bằng gạo xay kiểu ngày xưa vậy á. Còn cái bánh da lợn á, thì nó dai, dẻo và béo. Mình cắt ra cho các bạn xem nè. Bánh da lợn mình làm vậy á, mình thấy phần bột nó có cái độ dai, dẻo, giòn giòn, ăn ngon lắm. Nó không có bị khô mà cũng không có bị quá mềm nữa. Bánh bò thì ngon rồi. 2 món bánh dân gian quen thuộc mà mình cho vào mình kết hợp đó, thì nó ra 2 hương vị khác nhau. Ăn nó sẽ lạ miệng hơn so với các bạn ăn bánh bò xong rồi cái mình ăn bánh da lợn ha. Mình làm độ ngọt đậm đà nè, rồi á, trong bánh bò nó có thêm độ béo ngậy từ nước cốt dừa nữa, nên là kết hợp 2 món bánh này ăn á, nếu mà các bạn thích ít ngọt hơn thì có thể giảm lượng đường ở trong bánh nha. Bánh này mình làm là ngon lắm, đậm đà luôn, không có cần phải ăn thêm nước cốt dừa riêng đâu. Vừa bắt mắt vừa hấp dẫn mà đơn giản dễ làm nữa. Đến đây á, thì mình chúc các bạn ngon miệng với 2 món bánh dân gian này nha. Vui lòng đăng ký kênh, ủng hộ kênh Alo Trà Vinh nữa nha. Và để nhận các video mỗi ngày, xem kênh hoàn toàn miễn phí, ủng hộ mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Còn đây á, là cái phần bánh da lợn nè. Mình đổ 2 lớp, ở bên ngoài á, là lớp lá dứa, còn ở chính giữa là phần nhân đậu xanh á.